Tại sao chiếc máy bay này lại có chiếc mũi kỳ lạ như vậy? Đây không phải là lỗi thiết kế, mà là một kỳ quan kỹ thuật. Đó chính là máy bay Concorde, chiếc máy bay chở khách siêu thanh đầu tiên trên thế giới. Tốc độ bay của nó gấp 2 lần tốc độ âm thanh. Để đạt được tốc độ như vậy, các kỹ sư đã thiết kế chiếc mũi dài và nhọn nhằm giảm lực cản không khí. Nhưng vấn đề cũng theo đó mà xuất hiện. Khi cất cánh và hạ cánh, phi công hầu như không nhìn thấy đường băng. Thế là một giải pháp cực kỳ thông minh đã ra đời. Họ thiết kế chiếc mũi có thể điều chỉnh được. Khi ở trên mặt đất, mũi máy bay có thể nghiêng xuống để cải thiện tầm nhìn. Khi đã vào giai đoạn bay, mũi lại được nâng lên để khôi phục hình dạng khí động học. Kỹ thuật thực thụ chưa bao giờ là né tránh vấn đề, mà là biến vấn đề thành một sáng tạo